Bạn đã bao giờ tỉnh dậy giữa đêm, trái tim đập dồn dập và vẫn cảm thấy như mình chưa hoàn toàn rời khỏi giấc mơ? Tôi đã nhiều lần như thế. Hình ảnh trong mơ không tan đi ngay, nó bám lấy tôi như một làn khói mỏng vương trên mặt hồ tĩnh lặng. Lúc đầu, tôi chỉ coi đó là trò đùa của trí não, là mảnh ghép lộn xộn từ ký ức vụn vặt và tưởng tượng ngẫu hứng. Nhưng rồi, khi đọc đến những trang viết của Carl Jung, tôi chợt dừng lại thật lâu ở một câu: giấc mơ là cánh cửa dẫn vào thế giới vô thức. Kỳ lạ thay, câu nói ấy lại giống như lời dạy của cổ nhân mà tôi từng nghe từ thuở nhỏ. Tâm người là cái giếng sâu, giấc mơ là mặt nước phản chiếu những tầng sâu chưa từng chạm tới. Hai con người, cách nhau hàng thế kỷ, ở hai nền văn hóa khác nhau, lại cùng nhìn giấc mơ như một tấm gương soi thẳm sâu vào linh hồn. Từ khoảnh khắc đó, tôi bắt đầu một hành trình mới. Không phải để giải mã giấc mơ mà để lắng nghe chúng như lắng nghe một người bạn cũ. Tôi viết nhật ký giấc mơ, ghi lại từng chi tiết nhỏ bé, màu sắc, âm thanh, cảm giác, và dần nhận ra những biểu tượng cứ trở lại nhiều lần. Một con sông uốn lượn, một cánh cửa gỗ cũ, và một người phụ nữ mặc áo dài trắng mà ngoài đời tôi chưa từng gặp. Một lần, tôi mơ thấy mình đứng trước cánh cửa gỗ ấy. Tôi mở ra, và bên trong là một khu vườn tĩnh lặng, tiếng chim hót như rơi xuống từng tán lá. Ở giữa khu vườn là một bàn trà, và người phụ nữ áo trắng đang mỉm cười mời tôi ngồi. Khi tỉnh dậy, cảm giác an yên ấy vẫn như còn đọng trên đầu ngón tay. Tôi đem giấc mơ kể cho một người bạn là thiền sinh lâu năm. Anh lặng lẽ rót trà, rồi nói: Phật Pháp dạy rằng giấc mơ không chỉ phản chiếu tâm, đôi khi nó là tấm bản đồ đưa ta trở về chính mình. Mỗi biểu tượng là một cánh cửa, mở hay không là ở tâm ta. Câu nói ấy như thắp lên một ngọn đèn trong bóng tối. Tôi bắt đầu tìm hiểu sâu hơn. Đọc Jung để hiểu về nguyên mẫu, đọc kinh để thấy giấc mơ như hạt giống nghiệp trong tàng thức, và lắng nghe những câu chuyện của cổ nhân về mộng lành, mộng dữ, mộng báo trước điều gì sẽ đến. Có một đêm, tôi mơ mình đi trong một khu chợ cổ. Những người bán hàng nói thứ tiếng lạ, nhưng mọi thứ lại quen thuộc đến lạ lùng. Tôi nhận ra, đó chính là khu chợ trong ký ức của bà tôi, nơi bà từng lớn lên. Tôi chưa bao giờ đặt chân tới, chưa từng thấy một tấm ảnh, nhưng từng viên gạch, từng mái ngói trong mơ đều rõ ràng đến mức tôi có thể miêu tả lại từng chi tiết. Phải chăng giấc mơ có thể đưa ta về quá khứ không chỉ của riêng mình, mà của cả tổ tiên? Cao Jung gọi đó là vô thức tập thể, cổ nhân gọi là tâm truyền tâm. Còn Phật Pháp nói đó là những hạt giống nghiệp đang nảy mầm khi gặp duyên. Khi nhận ra điều ấy, tôi biết giấc mơ không chỉ là chiếc gương mà là cây cầu nối giữa những gì đã qua và những gì chưa tới. Người đi trên cây cầu ấy chính là ta, trong hiện tại mong manh. Và giờ đây, khi tôi viết những dòng này, tôi lại thấy mình đang ngồi ở chiếc bàn trà trong khu vườn mơ ấy. Trước mặt là người phụ nữ áo trắng, mỉm cười không nói. Tôi biết, hành trình này mới chỉ bắt đầu. Có một điều thú vị mà tôi dần nhận ra. Những biểu tượng trong giấc mơ không phải lúc nào cũng xuất hiện một lần rồi biến mất. Chúng thường quay lại như những vị khách quen lặng lẽ gõ cửa, mỗi lần mang theo một thông điệp khác. Và trong cách nhìn của Carl Jung, đó chính là nguyên mẫu, những hình ảnh, nhân vật hay cảnh tượng ẩn sâu trong vô thức tập thể của nhân loại, vượt khỏi mọi biên giới văn hóa và thời gian. Jung từng viết, nguyên mẫu là những hình thức cổ xưa của tri giác và nhận thức, xuất hiện từ thời xa xưa và vẫn còn sống động trong tâm thức con người. Nghe thì trừu tượng, nhưng khi trải nghiệm đủ nhiều giấc mơ, tôi mới thấy câu này thật đúng. Tôi nhớ có một giai đoạn, gần như mỗi tuần tôi đều mơ thấy con sông uốn lượn. Có lúc nó hiền hòa, nước trong veo phản chiếu mây trời. Có lúc nó đục ngầu, chảy xiết như muốn cuốn phăng tất cả. Ban đầu tôi nghĩ đây chỉ là vì tôi sinh ra ở một vùng có con sông chảy ngang qua, nên ký ức tuổi thơ vẫn đọng lại. Nhưng khi đọc thêm, tôi mới biết trong nhiều nền văn hóa, từ Ấn Độ giáo, Hy Lạp cổ cho đến Á Đông, con sông trong mơ thường tượng trưng cho dòng chảy của đời sống, của thời gian, và đôi khi là ranh giới giữa các thế giới. Ở Hy Lạp cổ, người ta tin có con sông Styx chia cắt thế giới, người sống và cõi chết. Trong Phật Pháp, nước tượng trưng cho tâm, khi tĩnh thì phản chiếu chân thật, khi động thì trở nên mờ đục. Còn cổ nhân Trung Hoa thì nói, thủy giả, tâm giả, nước là tâm. Một hôm, tôi đem chuyện này hỏi sư thầy ở ngôi chùa trên núi. Thầy mỉm cười, bảo, con sông trong mơ của con không chỉ là nước, mà là chính dòng tâm thức của con. Khi nó chảy êm là lúc tâm con thuận, khi nó cuộn xiết là lúc tâm con bất an. Hãy quan sát, đừng chỉ giải nghĩa.
Lời thầy khiến tôi nhận ra có lẽ điều quan trọng không phải là tìm câu trả lời tuyệt đối, mà là để biểu tượng dẫn mình đến những tầng nhận thức mới. Tôi bắt đầu để ý hơn. Trong một giấc mơ khác, tôi thấy mình đứng trên một cây cầu bắc qua con sông ấy. Ở đầu bên kia là người phụ nữ áo trắng mà tôi từng gặp trong giấc mơ trước. Lần này, cô không mời tôi uống trà, mà chỉ lặng lẽ nhìn rồi quay lưng bước đi. Tôi cố gắng chạy theo, nhưng bước chân như bị kéo xuống, không thể qua cầu. Khi tỉnh dậy, tim tôi vẫn đập mạnh và câu hỏi cứ vang lên: tại sao mình không thể sang bên kia? Khi kể lại cho một người bạn học về tâm lý học phân tích, anh nói có thể người phụ nữ đó chính là hình ảnh anima, phần nữ tính trong tâm hồn của người nam. Theo Jung, anima có thể xuất hiện như người dẫn đường, đưa ta đến những khía cạnh sâu kín của bản thân, nhưng nếu ta chưa sẵn sàng, cánh cửa sẽ chưa mở. Điều này làm tôi nhớ đến một câu chuyện cổ nhân kể về một lữ khách đi tìm cây đèn thần. Khi anh tìm thấy, ngọn đèn không phát sáng ngay, mà chỉ lóe lên chút ánh mờ. Chỉ khi tâm anh thanh tịnh và lòng anh thật sự muốn tìm đường về nhà, đèn mới tỏa sáng, dẫn lối qua đêm tối. Có lẽ giấc mơ của tôi cũng vậy, một lời nhắc rằng hành trình chưa đến lúc hoàn tất. Càng quan sát giấc mơ, tôi càng thấy biểu tượng giống như những tấm gương. Một con đường mờ trong sương có thể là sự bối rối trước quyết định lớn. Một cánh cửa đóng có thể là cơ hội chưa mở, hoặc nỗi sợ chưa vượt qua. Một con chim bay ngang trời có thể là ước muốn tự do. Nhưng ý nghĩa thật sự lại không cố định. Nó thay đổi tùy theo người mơ, tùy theo trạng thái tâm. Phật Pháp gọi đây là tùy tâm hiện cảnh. Cảnh mộng phản chiếu tâm trạng. Nhưng Jung lại bổ sung một khía cạnh khác. Biểu tượng nguyên mẫu không chỉ phản ánh mà còn dẫn dắt. Chúng như những hạt giống cổ xưa, mỗi lần xuất hiện là một lời mời gọi ta bước sâu hơn vào chính mình. Tôi nhận ra việc ghi lại giấc mơ mỗi sáng giống như đang vẽ bản đồ vô thức. Có những biểu tượng lặp lại, như con sông, người phụ nữ áo trắng hay cánh cửa gỗ, nhưng chúng không bao giờ giống hệt nhau. Mỗi lần, chúng mang sắc thái mới, ý nghĩa mới, như thể đang kể một câu chuyện dài, chỉ là tôi mới đọc được vài chương. Có lần, trong một đêm mưa, tôi mơ thấy con sông ấy dâng cao và cuốn trôi cây cầu. Tôi không còn nhìn thấy người phụ nữ áo trắng, chỉ còn tiếng nước ầm ào. Nhưng kỳ lạ thay vì hoảng loạn, tôi lại cảm thấy nhẹ nhõm, như vừa được giải thoát khỏi điều gì trói buộc. Sáng hôm sau, một chuyện ngoài đời thật xảy ra. Một dự án công việc tôi bám víu lâu nay bỗng kết thúc đột ngột. Thay vì tiếc nuối, tôi nhận ra mình đã sẵn sàng cho một khởi đầu mới. Khi ấy, tôi mới thật sự tin rằng biểu tượng trong mơ không chỉ phản ánh hiện tại, mà đôi khi còn đi trước một bước, như lời báo hiệu cho những chuyển biến sắp tới. Và tôi tự hỏi, liệu những biểu tượng ấy có phải đang kể cho tôi nghe một câu chuyện về tương lai, nhưng dùng ngôn ngữ của quá khứ và tiềm thức? Câu hỏi đó dẫn tôi bước vào tầng ý nghĩa tiếp theo của giấc mơ, những giấc mơ tiên tri, nơi quá khứ, hiện tại và tương lai hòa vào một bức tranh duy nhất. Từ khi bắt đầu để ý đến giấc mơ, tôi nhận ra có một loại mộng khiến mình rùng mình hơn cả, những giấc mơ tiên tri. Chúng không giống những giấc mơ bình thường, nơi mọi thứ chắp vá, phi lý. Chúng rõ ràng, sắc nét đến mức khi tỉnh dậy, tôi vẫn nhớ từng chi tiết, từng âm thanh, thậm chí cả mùi hương. Và đáng sợ nhất là chúng thường ứng nghiệm. Carl Jung từng kể lại câu chuyện về một bệnh nhân của ông, người đã mơ thấy một con bọ hung vàng đang bò lại gần mình. Trong lúc bệnh nhân đang kể giấc mơ ấy, một con bọ hung thật bất ngờ bay vào phòng khám. Với Jung, đó không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên, mà là một dạng tính đồng hiện, synchronicity, khi thế giới bên ngoài và thế giới bên trong chạm nhau ở một điểm bí ẩn. Tôi thì từng có một trải nghiệm khiến mình không thể xem nhẹ loại mộng này. Một đêm, tôi mơ thấy mình đang đứng ở ga tàu, trời đầy sương mù. Một người bạn cũ, đã nhiều năm không gặp, bước xuống từ toa tàu, nhìn tôi và nói, mình về trễ rồi. Sáng hôm sau, khi mở điện thoại, tôi nhận được tin nhắn, báo rằng người bạn ấy vừa qua đời vì tai nạn tối hôm trước. Cảm giác khi ấy không chỉ là buồn, mà còn là một thứ choáng váng khó diễn tả. Tôi đã tự hỏi hàng trăm lần, làm sao giấc mơ biết trước điều đó? Là do tiềm thức của tôi nhận được những tín hiệu vi tế từ đời sống mà ý thức bỏ qua? Hay có một tầng kết nối vô hình nào đó vượt ra ngoài thời gian? Cổ nhân Việt có câu, nhân hữu hảo mộng, tất hữu hảo sự. Nhưng cũng có khi mộng là lời báo, mộng thị dĩ báo. Ở Trung Hoa xưa, có những triều đình lập hẳn chức giải mộng quang để đọc điềm lành giữ cho vua.
Còn trong Phật Pháp, giấc mơ được phân thành nhiều loại. Mộng do nghiệp, mộng do vọng tưởng, mộng do trời đất báo hiệu và mộng do tâm thanh tịnh mà thấy trước việc lành dữ. Sư thầy một lần nói với tôi, mộng tiên tri giống như làn sóng nhẹ trước khi cơn gió đến. Có người nghe được, có người thì không. Nhưng nghe được cũng không có nghĩa là thay đổi được, chỉ là để chuẩn bị tâm mình. Tôi bắt đầu ghi riêng một cuốn sổ cho những giấc mơ tiên tri. Mỗi khi mơ thấy một cảnh rõ ràng khác thường, tôi đánh dấu lại. Lạ thay, có những giấc mơ vài tháng sau mới ứng, có giấc mơ nhiều năm sau mới thấy ý nghĩa. Một lần khác, tôi mơ thấy một ngôi nhà gỗ giữa rừng, xung quanh có tuyết trắng và trên bàn có một bức thư chưa mở. Nhiều năm sau, khi du lịch ở Bắc Âu, tôi bước vào đúng căn nhà ấy. Từng vết xước trên cửa, từng vị trí cửa sổ y hệt trong mơ. Và trên bàn, quả thật có một phong bì, bên trong là lời cảm ơn từ chủ nhà dành cho khách. Cảm giác lúc đó vừa thân thuộc, vừa rờn rợn, như thể tôi đang diễn lại một đoạn kịch đã được viết sẵn từ lâu. Jung giải thích rằng, thời gian trong vô thức không chảy theo đường thẳng. Những hình ảnh của tương lai có thể rơi vào hiện tại qua giấc mơ, giống như những mảnh thủy tinh từ một tấm gương đã vỡ, phản chiếu nhiều khoảnh khắc cùng lúc. Còn cổ nhân thì tin rằng, khi tâm đạt đến một mức lặng sâu, nó có thể chạm vào đạo. Và trong đạo, không có quá khứ hay tương lai, chỉ có một dòng hiện hữu. Dù giải thích theo cách nào, tôi cũng cảm thấy những giấc mơ tiên tri mang đến một điều vừa đáng sợ, vừa kỳ diệu. Chúng nhắc tôi rằng cuộc đời không hoàn toàn là ngẫu nhiên. Có một sợi chỉ vô hình đang đan nối những biến cố, và đôi khi, trong giấc ngủ, ta thoáng nhìn thấy bàn tay đang cầm sợi chỉ ấy. Nhưng rồi, câu hỏi mới xuất hiện. Nếu ta biết trước một điều gì đó sắp xảy ra, liệu ta nên can thiệp hay chấp nhận? Đây không chỉ là câu hỏi của triết học, mà còn là bài toán của trái tim. Tôi vẫn nhớ ánh mắt của người bạn trong giấc mơ ở ga tàu. Câu, mình về trễ rồi, cứ vang mãi trong đầu. Có lẽ thông điệp của mộng tiên tri không phải để ta thay đổi số phận, mà để ta biết trân quý hơn từng khoảnh khắc hiện tại. Vì có những chuyến tàu, khi đã lỡ, sẽ không bao giờ quay lại. Chính suy nghĩ đó đã dẫn tôi bước vào một lãnh địa khác của giấc mơ. Những giấc mơ lặp lại, nơi câu chuyện cũ quay về, mỗi lần thêm một chi tiết mới, như thể đang kiên nhẫn dạy ta một bài học mà ta vẫn chưa chịu hiểu. Có một loại giấc mơ khiến người ta vừa bối rối vừa ám ảnh. Những giấc mơ lặp lại, chúng như một đoạn phim cũ, cứ chiếu đi chiếu lại, nhưng mỗi lần lại thêm một chi tiết mới hoặc thay đổi một chút bối cảnh. Tôi đã trải qua nhiều giấc mơ như thế và dần hiểu rằng chúng không lặp lại vô nghĩa. Carl Jung từng nói, khi vô thức muốn nói một điều gì đó, nó sẽ tìm cách lặp lại thông điệp cho đến khi ý thức chịu lắng nghe. Câu nói này giống hệt như lời dạy của cổ nhân, bài học chưa qua, cảnh sẽ lại tới. Giấc mơ lặp lại đầu tiên tôi nhớ rõ xảy ra từ thời sinh viên. Trong mơ, tôi luôn thấy mình bước vào một hành lang dài, tối, với những cánh cửa khép hờ ở hai bên. Tôi biết mình phải mở một cánh cửa nào đó, nhưng không bao giờ làm được. Mỗi lần, tôi chỉ đi hết hành lang, thấy một bức tường chắn ngang, rồi tỉnh dậy. Ban đầu, tôi nghĩ đó là phản ánh của áp lực học hành hay lo âu thường ngày. Nhưng kỳ lạ là giấc mơ ấy vẫn quay lại, dù tôi đã ra trường, đi làm và cuộc sống đã thay đổi rất nhiều. Một đêm, giấc mơ trở lại, vẫn là hành lang ấy. Nhưng lần này, ở cuối hành lang không còn là bức tường, mà là một chiếc gương lớn. Tôi tiến lại gần và thấy trong gương không phải khuôn mặt mình, mà là gương mặt của một cậu bé chạc 10 tuổi. Cậu nhìn tôi, rồi mỉm cười. Sáng hôm sau, tôi nhớ lại rằng ở tuổi 10, tôi từng trải qua một biến cố lớn mà sau này tôi luôn cố quên. Jung sẽ gọi đây là tiến trình cá thể hóa, individuation, khi vô thức cố đưa những mảnh bị bỏ quên của bản thân quay trở lại ý thức để ta trở nên trọn vẹn hơn. Còn Phật Pháp thì nói đây là quá trình đối diện với nghiệp, những gì chưa hóa giải sẽ tìm đường trở lại, đôi khi qua giấc mơ. Tôi bắt đầu tự hỏi, phải chăng mỗi lần giấc mơ lặp lại, nó đang dần mở thêm một lớp cánh cửa cho tôi? Và nếu tôi đủ can đảm mở hết, có lẽ tôi sẽ tìm thấy điều vô thức muốn trao. Một ví dụ khác là một người bạn của tôi, Lan. Cô liên tục mơ thấy mình đang chạy trên một con đường đất đỏ, phía sau là tiếng chó sủa đuổi theo. Dù chạy thế nào, cô cũng không đến được nơi an toàn. Khi kể với tôi, Lan nói rằng giấc mơ này đã lặp đi lặp lại suốt nhiều năm, khiến cô mệt mỏi. Chúng tôi thử ngồi lại, phân tích những cảm xúc trong mơ, và Lan nhận ra tiếng chó ấy giống hệt tiếng chó của nhà hàng xóm hồi cô bé,
một nơi cô từng bị đuổi đánh vì vô tình làm hỏng món đồ của họ. Ký ức đó đã in sâu vào tiềm thức, trở thành hình tượng đuổi bắt trong mơ. Sau khi nhận ra, Lan tập viết nhật ký để đối diện cảm giác sợ hãi và bất lực từ thời thơ ấu. Kỳ lạ thay, chỉ vài tháng sau, giấc mơ ấy biến mất. Có lẽ khi bài học đã học xong, mộng lặp lại cũng không cần xuất hiện nữa. Cổ nhân từng ví giấc mơ lặp lại như bức thư chưa mở. Nếu ta không chịu đọc, người gửi sẽ gửi lại lần nữa, và nữa cho đến khi ta đọc. Nhưng đọc rồi, lá thư sẽ tự biến mất. Điều thú vị là, đôi khi giấc mơ lặp lại còn mang yếu tố tiến triển, như thể đang dẫn dắt ta qua nhiều màn khác nhau của một câu chuyện dài. Với tôi, hành lang tối kia chính là một chuỗi tiến triển, từ những cánh cửa đóng đến bức tường, rồi chiếc gương, và tôi tin rằng sẽ còn lần tiếp theo với một bước mở mới. Phật Pháp khuyên rằng, khi gặp giấc mơ lặp lại, đừng vội tìm cách thoát khỏi nó, mà hãy xem nó như một cơ hội thực hành chánh niệm ngay cả trong mộng. Bằng cách ghi nhớ chi tiết, quan sát cảm xúc và lắng nghe thông điệp ẩn sau, ta sẽ dần giải được nút thắt mà vô thức đang cố gắng tháo. Và tôi nhận ra, giấc mơ lặp lại chính là sự kiên nhẫn của tâm hồn. Nó không bỏ rơi ta, nó chờ ta sẵn sàng. Nhưng có một loại giấc mơ khác, cũng đầy xúc động và thường khiến người ta vừa đau vừa ấm. Những giấc mơ gặp lại người đã mất. Chúng không lặp lại để dạy ta, mà để an ủi, để nối lại một sợi dây tưởng đã đứt. Và đó, có những giấc mơ khiến ta tỉnh dậy với trái tim vừa đau nhói, vừa ấm áp. Đó là những giấc mơ gặp lại người đã mất. Chúng không giống mộng lặp lại, không giống mộng tiên tri. Chúng nhẹ nhàng như làn gió, nhưng dư âm lại kéo dài nhiều ngày, thậm chí nhiều năm. Tôi vẫn nhớ rõ đêm đầu tiên sau khi bà tôi mất. Cả nhà vẫn chìm trong không khí tang thương. Đêm ấy, tôi mơ thấy mình về lại ngôi nhà cũ ở quê. Bà đang ngồi trước hiên, rót trà, mỉm cười nhìn tôi. Bà không nói gì, chỉ đặt tay lên bàn tay tôi. Tôi nghe rõ tiếng ve mùa hạ, ngửi thấy mùi chè xanh thơm ngát. Khi tỉnh dậy, gối tôi ướt đẫm. Carl Jung từng viết rằng, trong vô thức tập thể, hình ảnh người đã mất không biến mất, mà được lưu giữ dưới dạng biểu tượng sống động. Trong mơ, biểu tượng ấy có thể xuất hiện như một hình ảnh, một giọng nói, thậm chí một cái chạm. Nhưng với người trong mộng, cảm giác lại thật đến mức khó phân biệt với đời thực. Phật Pháp thì nhìn theo cách khác. Khi ta và người ấy từng có duyên sâu nặng, sợi dây tâm thức vẫn nối dù thân xác đã tan. Trong mộng, khi tâm lặng, sợi dây ấy rung lên, kéo hai bên gặp nhau. Kinh A Hàm có câu, chúng sinh tùy duyên hội ngộ, dẫu cách muôn trùng, tâm vẫn cảm thông. Tôi đã nghe nhiều câu chuyện tương tự. Một người bạn của tôi, Minh, kể rằng sau khi cha anh mất, suốt nhiều tháng anh không thể khóc. Anh giấu cảm xúc, tập trung vào công việc để không phải nghĩ đến. Rồi một đêm, anh mơ thấy mình đang ở sân ga, trời mưa nhẹ. Cha anh đứng trên tàu, đưa tay ra. Minh bước tới, nắm lấy bàn tay ấy, và lần đầu tiên bật khóc nức nở. Sáng hôm sau, anh kể rằng khi tỉnh lại, ngực anh nhẹ hẳn, như vừa buông được một gánh nặng. Các nhà tâm lý học cho rằng, những giấc mơ gặp người đã mất có thể là một hình thức chữa lành của vô thức. Khi ngoài đời ta chưa kịp nói lời tạm biệt, mơ trở thành không gian để cuộc chia tay được hoàn tất. Nhưng với những ai từng trải qua, lý giải đó không đủ. Bởi cảm giác trong mơ, sự hiện diện, hơi ấm, ánh mắt, quá thật để chỉ coi là sản phẩm của não bộ. Tôi từng hỏi sư thầy về điều này. Thầy nói, con đừng vội phân biệt thật hay mơ. Với tâm, cái gì được cảm nhận sâu sắc thì đều là thật. Có khi, mộng còn thật hơn cả những gì con thấy lúc tỉnh, vì nó chạm vào phần sâu nhất của con. Từ đó, tôi không còn xem những giấc mơ gặp người đã mất như ảo giác. Tôi xem chúng như một món quà, một lần gặp lại, dù ngắn ngủi, để tiếp tục bước đi với lòng ấm áp. Một đêm, nhiều năm sau khi bà mất, tôi lại mơ thấy bà. Lần này, bà ngồi ở chiếc bàn trà trong khu vườn của những giấc mơ khác mà tôi đã kể. Người phụ nữ áo trắng cũng ở đó, rót trà cho cả hai. Bà nhìn tôi, mỉm cười, và nói, đi tiếp đi con, đừng sợ. Rồi tất cả tan vào ánh sáng. Khi tỉnh dậy, tôi hiểu rằng những giấc mơ này không chỉ là hoài niệm, mà còn là lời nhắc. Ta vẫn đang được đồng hành, chỉ là theo một cách khác. Nhưng cũng có những giấc mơ đặc biệt hơn, nơi ta biết mình đang mơ, có thể tự do bay lượn, trò chuyện, thậm chí tìm câu trả lời cho những câu hỏi sâu xa. Đó là giấc mơ sáng suốt, vùng đất nơi người mơ trở thành người dẫn đường. Có một vùng đất trong mơ mà khi đặt chân tới, ta biết ngay mình không còn là kẻ lạc lối, mà trở thành người dẫn đường cho chính mình. Đó là những giấc mơ sáng suốt, lucid dreams.
Lần đầu tiên tôi trải nghiệm điều này là một đêm mùa thu. Tôi mơ thấy mình đang đứng giữa một quảng trường rộng, trời có những đám mây bay chậm rãi như đang trôi trên mặt hồ. Bỗng nhiên, một ý nghĩ lóe lên. Khoan đã, đây là mơ. Và kỳ lạ thay, khi nhận ra điều đó, mọi thứ xung quanh bỗng rõ nét đến khó tin. Tôi nhìn thấy từng viên đá lát đường, nghe được tiếng gió luồn qua khe áo, thậm chí cảm nhận rõ bàn tay mình nắm lại. Điều đầu tiên tôi làm là nhảy lên và bay. Bay qua những mái nhà, qua cánh đồng, qua cả con sông uốn lượn vẫn thường xuất hiện trong giấc mơ của tôi. Cảm giác ấy tự do đến mức khi tỉnh dậy, tôi vẫn thấy một niềm hân hoan nhẹ trong ngực. Carl Jung không nghiên cứu sâu về giấc mơ sáng suốt, nhưng ông tin rằng khi ý thức và vô thức gặp nhau trong một không gian chung, đó là cơ hội hiếm để con người đối thoại trực tiếp với chính tâm hồn mình. Còn Phật Pháp thì gọi trạng thái này là mộng trung giác, tỉnh trong mơ. Một số hành giả Tây Tạng luyện tập yoga giấc mơ để giữ chánh niệm ngay cả khi ngủ, coi đó là cách thực hành giải thoát khỏi ảo tưởng. Tôi bắt đầu tìm hiểu cách để gọi giấc mơ sáng suốt. Có những phương pháp rất đơn giản như ghi nhật ký giấc mơ hàng ngày, hoặc trong lúc tỉnh liên tục tự hỏi, mình có đang mơ không? Câu hỏi lặp đi lặp lại ấy dần thành thói quen, và rồi, trong mơ, khi tình huống trở nên phi lý, câu hỏi ấy bật lên, kéo tôi vào trạng thái tỉnh táo. Một đêm khác, tôi mơ thấy mình đang đi trong hành lang tối. Chính hành lang đã lặp lại suốt nhiều năm. Lần này, tôi bỗng nhận ra, đây là mơ, mình có thể mở bất kỳ cánh cửa nào. Tôi chọn cánh cửa gần nhất, đẩy mạnh và bước vào một khu vườn ngập ánh sáng. Ở giữa vườn, người phụ nữ áo trắng đang chờ. Cô nói một câu duy nhất, thấy chưa, cánh cửa luôn mở. Khi tỉnh lại, tôi hiểu rằng mơ sáng suốt không chỉ mang lại cảm giác phiêu lưu, mà còn là cơ hội để đối diện trực tiếp với những biểu tượng, những nỗi sợ, những câu hỏi chưa lời giải. Tôi nhớ một lần trong mơ sáng suốt, tôi chủ động tìm đến bà tôi. Tôi gọi tên và bà xuất hiện, mỉm cười. Chúng tôi trò chuyện thật lâu như chưa từng có khoảng cách nào. Lúc tỉnh, tôi thấy mình bình yên lạ thường, giống như vừa hoàn thành một chuyến đi xa để gặp người thân. Nhưng giấc mơ sáng suốt cũng không phải lúc nào cũng đẹp. Có những lúc, nhận thức được mình đang mơ lại kéo tôi vào một không gian đáng sợ hơn, nơi bóng tối có ý thức, nơi những hình ảnh méo mó tiến lại gần. Tôi đã phải học cách giữ bình tĩnh, hít thở và nhớ rằng mọi thứ trong mơ đều là một phần của mình. Khi chấp nhận, chúng tan biến. Phật Pháp dạy, biết mộng là mộng thì không còn sợ mộng. Và tôi nhận ra bài học này không chỉ dành cho những giấc mơ ban đêm, mà cho cả giấc mơ của đời sống ban ngày, nơi ta cũng bị cuốn vào vô vàn ảo tưởng. Tuy nhiên, có một vùng mộng khác hoàn toàn đối lập với sự chủ động của mơ sáng suốt, đó là ác mộng. Chúng không cho ta quyền kiểm soát mà ném ta vào những cảnh khiến ta hoảng sợ, nghẹt thở. Nhưng chính ở đó cũng có những cơ hội chữa lành mà ít ai ngờ tới. Ác mộng, chỉ cần nghe thôi cũng thấy nặng nề. Không ai muốn bị đánh thức giữa đêm với trái tim đập loạn, mồ hôi lạnh ướt trán và một cảm giác bất an bám giết đến tận sáng. Nhưng rồi, càng tìm hiểu, tôi càng nhận ra, ác mộng không chỉ là kẻ phá giấc ngủ. Nó là người đưa tin, đôi khi mang đến thông điệp quan trọng hơn cả những giấc mơ êm đềm. Carl Jung nhìn ác mộng như tiếng gõ mạnh của vô thức khi ý thức cố phớt lờ một vấn đề. Phật Pháp thì xem đó là sự trồi lên của những nghiệp lực, những sợ hãi và vọng tưởng bị kìm nén. Cổ nhân lại có câu, mộng dữ, tỉnh tâm, mộng dữ để nhắc ta phải tỉnh. Tôi từng có một ác mộng lặp đi lặp lại suốt thời niên thiếu. Trong mơ, tôi bị rơi từ một độ cao không rõ, cảm giác mất trọng lực kéo dài vô tận. Mỗi lần như vậy, tôi tỉnh dậy với nhịp tim hỗn loạn, mất hàng giờ mới ngủ lại được. Sau này đọc sách, tôi mới biết giấc mơ rơi thường gắn với cảm giác mất kiểm soát trong đời sống thực. Khi nhìn lại, tôi nhận ra đó là giai đoạn gia đình tôi biến động, và tôi, dù còn nhỏ, vẫn cảm nhận rõ sự bất an ấy. Có người sợ ác mộng đến mức tìm mọi cách né tránh, bật đèn ngủ, nghe nhạc, uống thuốc an thần. Nhưng né tránh chỉ khiến thông điệp bị chôn sâu hơn. Một nhà trị liệu từng nói với tôi, ác mộng giống như lá thư bị đóng dấu khẩn. Nếu bạn không đọc, nó sẽ tiếp tục được gửi lại, đôi khi còn mạnh hơn. Tôi bắt đầu thay đổi cách tiếp cận. Thay vì chạy trốn, tôi thử đối thoại với ác mộng. Có một lần, tôi mơ thấy mình bị đuổi trong một khu rừng tối. Thay vì cắm đầu chạy, tôi dừng lại, quay người và hỏi, ngươi là ai? Kẻ đuổi tôi, một hình thù đen mờ, dừng lại rồi tan vào không khí. Khi tỉnh dậy,
tôi thấy nhẹ nhõm như vừa tháo một nút thắt cũ. Phật Pháp có một phương pháp gọi là quán chiếu trong mộng. Khi gặp cảnh sợ hãi, thay vì phản kháng, hãy nhìn thẳng và nhận ra nó chỉ là hiện tượng tâm. Một số hành giả còn dùng ác mộng như cơ hội để luyện tâm không sợ hãi, coi đó là sân tập trong thế giới ảo trước khi đối diện đời thực. Một người bạn của tôi, Hạnh, từng bị ác mộng về nước suốt nhiều năm, luôn là cảnh cô bị sóng cuốn, vùng vẫy giữa biển đêm. Khi tham gia một khóa thiền, cô bắt đầu thực tập thở sâu mỗi khi mơ thấy sóng, nhắc mình rằng đó chỉ là mơ. Một hôm, trong mơ, thay vì bị sóng cuốn, cô quyết định thả trôi. Kỳ lạ thay, sóng đưa cô vào một bờ biển yên bình. Sau đó, cả giấc mơ lẫn nỗi sợ nước ngoài đời thật đều biến mất. Từ đó, tôi tin rằng ác mộng không hề ác. Nó chỉ giữ khi ta cố trốn và trở nên hiền khi ta chịu lắng nghe. Ẩn trong mỗi ác mộng là một phần của chính mình, phần mà ta đã bỏ quên, từ chối hay chôn sâu. Khi ôm lấy nó, ta lấy lại được một mảnh sức mạnh đã mất. Và rồi, tôi bắt đầu nhìn thấy một mối liên kết. Tất cả các loại mơ, từ nguyên mẫu, tiên tri, lặp lại, gặp người đã mất, sáng suốt, đến ác mộng, đều đang hướng về cùng một điều: sự chữa lành và tái hợp với bản thể toàn vẹn của ta. Điều đó dẫn tôi sang một tầng mộng khác. Những giấc mơ chữa lành, nơi tâm hồn tự khâu lại những vết thương của chính mình. Có những đêm tôi thức dậy mà thấy lòng nhẹ hẳn, như thể vừa trải qua một cuộc trò chuyện dài với chính mình. Không phải mơ sáng suốt, không phải ác mộng, cũng không phải tiên tri, mà là một dạng mơ rất đặc biệt, giấc mơ chữa lành. Đó là những giấc mơ mà khi tỉnh lại, ta nhận ra một vết thương nào đó trong lòng đã dịu bớt, dù ngoài đời chưa hề có lời xin lỗi, chưa có sự thay đổi, chưa có ai giải quyết vấn đề. Giấc mơ tự nó làm công việc ấy, lặng lẽ, sâu thẳm và bền bỉ. Carl Jung tin rằng tâm thức con người có khả năng tự điều chỉnh như cơ thể tự chữa lành vết thương. Khi đời sống mất cân bằng, vô thức sẽ gửi đến những hình ảnh và câu chuyện trong mơ để khôi phục sự hài hòa. Ông gọi đó là chức năng bù trừ, compensatory function của giấc mơ. Tôi nhớ rõ một lần, trong một giai đoạn bị áp lực công việc đè nặng, tôi mơ thấy mình ngồi bên một con suối nhỏ trong rừng. Nước trong veo, chảy nhẹ, ánh sáng xuyên qua kẽ lá tạo thành những đốm vàng lung linh trên mặt nước. Bên cạnh tôi là người phụ nữ áo trắng quen thuộc, lặng lẽ đưa tay vốc nước rửa mặt cho tôi. Không một lời nói, nhưng sáng hôm sau, tôi cảm thấy thư thái như vừa đi nghỉ ở một nơi xa cả tuần. Phật Pháp giải thích rằng, khi ngủ sâu, tâm ý lắng xuống, những năng lượng lành vốn vẫn tồn tại trong ta có cơ hội nổi lên, nuôi dưỡng và chữa lành các cảm xúc tổn thương. Đó cũng là lý do nhiều thiền sư khuyên nên ngủ trong tâm an, vì tâm tịnh thì mộng tịnh. Tôi từng gặp một người chị, sau một vụ tai nạn mất đi người thân, chị sống nhiều tháng trong trạng thái tê liệt. Một đêm, chị mơ thấy mình đang chèo thuyền giữa hồ, thì người thân ấy xuất hiện, ngồi đối diện. Hai người không nói gì, chỉ cùng ngắm hoàng hôn. Khi tỉnh dậy, chị thấy mình khóc rất lâu, rồi bắt đầu có thể cười lại. Chị nói, không biết đó là mơ hay thật, nhưng nó đã cứu mình. Có những giấc mơ chữa lành xuất hiện như một câu chuyện trọn vẹn, có mở đầu, cao trào và kết thúc mang tính giải tỏa. Cũng có những giấc mơ đơn giản, chỉ là một hình ảnh, như một cái ôm, một nụ cười hay một cánh đồng hoa, nhưng đủ để thay đổi cảm xúc khi thức dậy. Cổ nhân thường dùng từ cảnh mộng tịnh để mô tả những giấc mơ này, nơi cảnh vật, nhân vật và cảm giác đều mang màu an bình. Họ tin rằng đó là lúc tâm và thân cùng được nghỉ ngơi, giống như cây khô được tưới một trận mưa rào. Tôi nhận ra những giấc mơ chữa lành không nhất thiết phải hiểu ngay. Chúng không đòi giải mã. Chúng giống như một khúc nhạc đẹp, ta chỉ cần nghe và để âm điệu ngấm vào mình. Nhưng hành trình khám phá giấc mơ không chỉ dừng ở chữa lành. Càng đi sâu, tôi càng thấy tất cả những mảnh mơ, nguyên mẫu, tiên tri, lặp lại. Gặp người đã mất, sáng suốt, ác mộng, chữa lành, đều đang dẫn về một điểm hội tụ. Sự hòa giải giữa quá khứ, hiện tại và tương lai của chính ta trong tiềm thức lẫn thực tại. Và khi ba thời ấy chạm nhau, một câu hỏi lớn hiện ra. Nếu giấc mơ là tấm gương của tâm, thì ta có thể chủ động thay đổi tâm để thay đổi mơ và thay đổi cả đời sống hay không? Câu hỏi đó dẫn tôi đến những phát hiện cuối cùng, nơi mọi tầng mơ được sâu lại thành một hành trình duy nhất. Khi tôi bắt đầu nhận ra những giấc mơ của mình không hề tách rời, mà được nối kết bằng một sợi chỉ vô hình, tôi hiểu rằng mình đã đi tới giai đoạn sâu nhất của hành trình này, nơi quá khứ, hiện tại và tương lai không còn là những mảnh rời rạc,
mà như ba mặt của cùng một tấm gương. Carl Jung từng nói, thời gian trong vô thức không vận hành như thời gian ngoài đời. Quá khứ và tương lai đều có thể tác động lên hiện tại. Điều này nghe có vẻ trừu tượng, nhưng những trải nghiệm trong mơ khiến tôi thấy điều ấy rõ ràng. Có lần tôi mơ thấy mình trở về thời thơ ấu, gặp lại đứa trẻ là tôi. Tóc rối, gương mặt hơi ngượng ngùng. Tôi ngồi xuống bên nó, ôm thật chặt và thì thầm, không sao đâu, tất cả rồi sẽ ổn. Khi tỉnh dậy, tôi thấy nhẹ nhõm lạ thường, như vừa an ủi được một vết thương từ hàng chục năm trước. Nhưng điều kỳ lạ hơn, vài ngày sau, tôi lại mơ thấy một phiên bản tương lai của mình. Già hơn, tóc bạc, nhưng ánh mắt sáng và bình yên đến ôm lấy tôi. Lần này, tôi là người được an ủi. Phật Pháp gọi đây là ba đời tương tức. Quá khứ, hiện tại và tương lai không phải ba đường thẳng tách biệt, mà như ba vòng tròn lồng vào nhau. Khi ta chữa lành một phần trong hiện tại, ta cũng đang chữa lành cho chính mình ở quá khứ và mở đường cho tương lai. Những giấc mơ bắt đầu trở thành một chiếc cầu. Tôi nhận ra mình có thể bước qua đó để gặp lại người thân đã mất, để hiểu một nỗi sợ tuổi thơ, hoặc để gửi một lời nhắn tới chính mình của 10 năm sau. Mỗi lần như vậy, tôi cảm giác như mình vừa trở về từ một chuyến du hành không gian thời gian, mang theo vài mảnh ký ức mới để ghép vào bức tranh đời mình. Một đêm, tôi mơ thấy ngồi uống trà với một ông lão mà tôi chưa từng gặp. Ông nói, thời gian không chạy về phía trước hay lùi về phía sau. Nó mở ra như một cánh hoa. Con chỉ cần biết cách nhìn. Câu nói ấy làm tôi thức dậy với cảm giác vừa được trao một bí mật cổ xưa. Cổ nhân cũng từng tin rằng giấc mơ là nơi thần du, phần tinh thần của con người rời khỏi thân xác, du hành đến những cõi khác. Có người trở về với tin tức từ tương lai, có người tìm lại đoạn ký ức đã mất trong quá khứ. Dù khoa học hiện đại chưa thể đo đếm, nhưng trong những khoảnh khắc tỉnh dậy với trái tim rung động, tôi biết mình đã chạm vào một thứ vượt khỏi lý giải thông thường. Và rồi, khi tôi kết nối được tất cả, nguyên mẫu, anima và animus, tiên tri, lặp lại, gặp người đã mất, sáng suốt, ác mộng, chữa lành, tôi nhận ra hành trình này không phải chỉ để hiểu giấc mơ, nó là để hiểu chính mình. Nhưng vẫn còn một bước cuối, bước mà tôi muốn chia sẻ như món quà kết thúc. Cách sống giữa đời thực như đang trong một giấc mơ sáng tỏ, để mỗi ngày đều trở thành một phần của hành trình ấy. Tôi đã dành nhiều năm để lần theo những con đường mơ mộng, từ nguyên mẫu sâu thẳm của Jung, những giấc mơ tiên tri, các lần gặp người đã mất, cho đến những ác mộng và mơ chữa lành. Nhưng rồi tôi nhận ra, tất cả những gì tôi tìm kiếm trong mơ, vốn đã luôn ở ngay đây, trong đời sống thức này. Chúng ta thường nghĩ giấc mơ là ảo và đời thực là thật. Nhưng nếu nhìn kỹ, cả hai đều được tạo nên bởi cảm nhận và ý thức của ta. Giấc mơ có thể thay đổi khi ta đổi cách nghĩ, thì đời thực cũng vậy. Đó là khoảnh khắc tôi hiểu thế nào là sống trong giấc mơ sáng tỏ, không phải chỉ khi ngủ, mà ngay cả khi tỉnh. Carl Jung từng nói, cho đến khi bạn làm cho vô thức trở nên ý thức, nó sẽ điều khiển cuộc đời bạn và bạn sẽ gọi đó là số phận. Khi nhận biết từng khoảnh khắc, ta như đang mơ mà biết mình mơ. Ta có thể chọn cách phản ứng, chọn cách yêu thương, chọn cách buông bỏ. Phật Pháp gọi đây là tỉnh giác. Khi tâm sáng tỏ, mỗi ngày sống đều như một giấc mơ ta có thể viết lại. Và giống như trong mơ, khi ta dám nhìn vào nỗi sợ, ôm lấy những phần đã bị bỏ quên, thì ngay lập tức, thế giới xung quanh cũng thay đổi theo. Tôi từng thử một thực tập đơn giản. Mỗi sáng thức dậy, tôi tự hỏi, nếu hôm nay chỉ là một giấc mơ, tôi sẽ muốn nó diễn ra thế nào? Câu hỏi ấy khiến tôi bước vào ngày mới với cảm giác mình là người sáng tác kịch bản cho chính cuộc đời mình. Dần dần, tôi thấy nhiều phép màu nhỏ xảy ra. Cuộc trò chuyện vui vẻ với một người lạ, một cơ hội bất ngờ, hay chỉ đơn giản là một buổi chiều có ánh hoàng hôn đẹp đến mức khiến tôi dừng lại để ngắm. Cổ nhân có câu, nhân sinh như mộng, mộng như nhân sinh. Sống tỉnh thức không phải để phân biệt đâu là mơ, đâu là thật, mà là để mỗi khoảnh khắc, dù trong mơ hay ngoài đời, đều được sống trọn vẹn, ý nghĩa và an lạc. Và có lẽ, đó mới chính là thông điệp sâu xa mà mọi giấc mơ gửi đến. Hãy trở thành người đang mơ một cách ý thức để quá khứ được chữa lành, hiện tại được sống trọn và tương lai được nuôi dưỡng. Nếu bạn đang nghe những dòng này, có thể tối nay bạn sẽ lại mơ. Hãy thử lắng nghe nó, như thể đó là tiếng thì thầm của chính tâm hồn bạn, gửi từ một nơi vượt ngoài thời gian. Và biết đâu, bạn sẽ tìm thấy một mảnh ghép mới của chính mình. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng tôi trong hành trình này.
Đây là góc nhỏ cổ nhân nơi những câu chuyện xưa cũ mà không hề cũ vẫn tiếp tục thắp sáng những giấc mơ của chúng ta. Hẹn gặp lại bạn trong một đêm trăng khác khi câu chuyện lại tìm đến và giấc mơ lại mở ra.